Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 222, ngay khi cuộc chiến đang diễn ra quyết liệt thì bất ngờ hắc trụ sáng thủy giả xuất hiện. Hắn liền yêu cầu đổi lấy khối hắc sắc kỳ vật của viên áo chi chủ làm thù lao để giúp đỡ nhóm La Phong. Cũng bởi vậy, một cuộc vây sát toàn diện được triển khai. Hắc trụ sáng thủy giả đi đầu khóa chặt mục tiêu, phong tỏa không gian trong phạm vi 100 năm ánh sáng. Cùng lúc đó, kim giác chi chủ tung ra đỉnh phong chí bảo loại lĩnh vực, hạn chế tối đa hành động của kẻ địch. Tuy nhiên, viên áo chi chủ cũng không phải kẻ dễ nhằn. Thấy các thế lực khắp vũ trụ liên thủ vây hãm mình, hắn lập tức lấy ra khối hắc sắc kỳ vật khổng lồ, cưỡng ép xé rách hư không trong phạm vi 10 vạn km hòng tẩu thoát. Đáng tiếc, do tốc độ đã bị trói buộc nghiêm trọng, hắn hoàn toàn bất lực trước sự truy sát gắt gao của đám người La Phong. Hắc trụ sáng thủy giả là người đuổi kịp đầu tiên và thẳng tay đánh viên áo chi chủ một trận tơi bời. Băng phong chi chủ cũng bồi thêm trấn áp chí bảo băng sơn điện, triệt để cắt đứt đường lui cuối cùng của hắn. Biết mình khó thoát kiếp nạn, viên áo chi chủ đánh tung ra một cuộn khiên ti đồ để đổi lấy mạng sống. Đây là di vật do vũ trụ tối cường giả Toàn Nguyên để lại trước khi ngã xuống, chứa bản tản đồ để khám phá khuynh vong giới. Sinh thời, Toàn Nguyên vô cùng đam mê thám hiểm vũ trụ hải và tản đồ này ghi chép về khuynh phong giới, một trong 3 đại tuyệt địa nguy hiểm nhất. Nếu có thể dựa vào bản đồ này để xông pha khuynh phong giới, người sở hữu chắc chắn sẽ thu được vô số bảo vật, thậm chí cơ hội giành được chí cường chí bảo cũng nằm trong tầm tay. Do đó, giá trị của khiên ti đồ còn vượt xa cả kỳ vật. Ngay khi viên áo chi chủ vừa rút nó ra, nhóm La Phong lập tức báo tin cho thượng tầng. Hỗn độn thành chủ cùng các lãnh đạo cấp cao của tộc quần lập tức hạ lệnh phải đoạt lấy khiên ti đồ bằng mọi giá. Đáng nói là, khi hắc trụ sáng thủy giả nhìn thấy khiên ti đồ, hắn lập tức quay xe. Hắn hứa sẽ tha mạng cho viên áo chi chủ với điều kiện phải giao tản đồ ra. Động thái này khiến cường giả của cửu đại thế lực đồng loạt hành động. Kim giác chi chủ và tỳ ma chi chủ lãnh trách nhiệm kìm chân hắc trụ sáng thủy giả, trong khi nhóm La Phong tiếp tục vây đánh viên áo. Nhờ việc nguyên thủy vũ trụ áp chế tu vi của vũ trụ tối cường giả, hắc trụ sáng thủy giả không thể phát huy toàn bộ chiến lực, tạo cơ hội cho kim giác và tỳ ma chi chủ cầm chân hắn. Bị dồn vào chân tường và hoàn toàn tuyệt vọng, viên áo chi chủ quyết định chơi cá chết lưới rách. Hắn xé nát khiên ti đồ, ném các mảnh vỡ bay tán loạn khắp 4 phương 8 hướng. Thấy vậy, đám người La Phong lập tức lao vào tranh cướp, còn băng phong chi chủ thì phối hợp cùng hắc trụ sáng thủy giả quyết liệt trấn áp vị bá chủ của viên áo bí cảnh này. Trên chiến trường lúc này, các đại cường giả lao vào tranh đoạt tàn đồ vô cùng hỗn loạn. Nhờ kim sắc quốc độ và chí bảo cửu đại hà, La Phong nhanh tay cướp được một mảnh vỡ quý giá ngay trước mũi nhị sư huynh Diệm Đế. Nhớ lại mối thù năm xưa, khi Diệm Đế sống chết không chịu giao kiếp giáp, hành động này của La Phong chẳng khác nào một đòn trả đũa hoàn hảo. Nhưng ngay khi cậu định tiếp tục đoạt thêm, viên áo chi chủ đang bị trấn áp đột nhiên tự bạo. Để bảo vệ các mảnh vỡ, các cường giả đành phải đồng loạt ra tay chống đỡ dư chấn kinh hoàng từ vụ nổ. Trùng hợp thay, sau khi vụ nổ kết thúc, có 2 mảnh vỡ khá lớn bay thẳng về phía La Phong. Ngay khi cậu định thu thập, Vô Nan chi chủ, Thiên Lang chi chủ, Diệm Đế cùng Băng Phong chi chủ và U Ma chi chủ cũng lao tới can thiệp. Vô Nan chi chủ nhanh chân hơn, đã lao về phía mảnh vỡ. Để cản hắn, La Phong và Băng Phong chi chủ hợp nhất kim sắc quốc độ và hàn vụ giới, tạo thành một đại lĩnh vực bao trùm toàn bộ các cường giả xung quanh. Thấy không còn hy vọng, Diệm Đế và Vu Nan chi chủ đành ngậm ngùi rút lui. Thế nhưng, Thiên Lang chi chủ lại bất ngờ tung ra mộng tổ vực, đỉnh phong chí bảo loại lĩnh vực của vũ trụ tối cường giả yêu tộc. Lĩnh vực hợp nhất của La Phong và Băng Phong chi chủ lập tức bị áp chế. Tệ hơn nữa, U Ma chi chủ cũng tham chiến, dùng đỉnh phong tấn công chí bảo ma tự đằng, quất dợp trời che đất về phía hai người. Bị tập kích bất ngờ và rơi vào thế yếu, La Phong cùng Băng Phong chi chủ đánh bất lực từ bỏ 2 mảnh tàn đồ này. Dù vậy, trong quá trình tranh đoạt sau đó, La Phong đã 2 lần thi triển tuyệt kỹ Ta là vũ trụ và thành công cướp thêm một mảnh vỡ nữa. Băng Phong chi chủ cũng xuất sắc giành được 5 mảnh. Nói cách khác, tộc quần nhân loại đã đại thắng trong cuộc chiến này với tổng cộng 7 mảnh vỡ khiên ti đồ. Chưa dừng lại ở đó, sau khi các mảnh vỡ bị vơ vét sạch, mọi ánh mắt lại đổ dồn về di vật của viên áo chi chủ. Thứ lọt vào mắt xanh của La Phong là hỏa diễm sa bôi, một chí bảo lĩnh vực đỉnh cấp cực kỳ hiếm thấy. Đúng lúc này, Thiên Lang chi chủ lại nhúng tay vào hòng nựng tay trên. Không để đối phương toại nguyện, La Phong lập tức tung Ta là vũ trụ, kéo thẳng Thiên Lang chi chủ vào trong thế giới hỗn độn. Tuy Thiên Lang chi chủ sở hữu mộng tổ vực, nhưng ở trong vũ trụ thu nhỏ, La Phong mới là vị vua tuyệt đối. Cậu mượn sức mạnh của vũ trụ thu nhỏ, kết hợp cùng kim sắc quốc độ và cửu đại hà, hoàn toàn áp đảo khiến Thiên Lang chi chủ rơi vào cảnh vô cùng chật vật. Cùng lúc đó, phân thân ma sát tộc của cậu bên ngoài nhàn nhã thi triển lĩnh vực, thuận lợi ẵm trọn hỏa diễm sa bôi vào túi. Khép lại trận chiến, La Phong sẽ mang theo chiến lợi phẩm trở về cương vực nhân loại. Sắp tới, cậu sẽ theo chân hỗn độn thành chủ, lần đầu tiến vào vũ trụ hải. Và tại đây, La Phong sẽ phát hiện ra manh mối về cặp thí Ngô Vũ Dực thứ 3 mà cậu hằng ao ước. Và liệu rằng tập tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 224 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!